Thương hiệu vui chơi giải trí Sun World hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Chúng tôi xin được chào mừng tất cả quý vị đang đến với chương trình Đấu trường võ nhạc. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sun World. Thưa quý vị và quý vị hãy nhớ giờ phát sóng của chương trình chúng tôi vào lúc 19 giờ 30 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 và hy vọng là quý vị sẽ đón xem chương trình và theo dõi những màn trình diễn tuyệt vời đến từ các thí sinh của chương trình. Thưa quý vị, Đấu trường võ nhạc là một chương trình truyền hình thực tế lần đầu tiên kết hợp 3 yếu tố võ thuật, âm nhạc và vũ đạo, hứa hẹn sẽ mang đến cho tất cả quý vị những điều bất ngờ. Và bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón những vị giám khảo quyền lực của chương trình Đấu trường võ nhạc nhé. Xin được giới thiệu biên đạo múa John Huy Trần, xin được giới thiệu nữ giám khảo xinh đẹp Gemma Nguyễn, và cuối cùng là nữ giám khảo của chúng ta, siêu mẫu Minh Tú. Chúng ta đã trải qua vòng đầu tiên và thấy được các thí sinh ở bảng A đã thi đấu rất là hết mình. Và ngày hôm nay là bảng B, các vị giám khảo cũng đã quen sân khấu rồi, cũng đã thấy được những tiết mục rồi. Thì ngày hôm nay mọi người sẽ chờ đợi điều gì hơn nữa ở các thí sinh ở bảng B? Em xin mời anh John Huy Trần. Vì cái tuần đầu tiên mình đã thấy rồi cái khả năng của chương trình của mình. Nhóm Vô Việt Nam 1938 đã chuẩn bị, đã set một cái level cao, set level trình độ đúng không? Đã đưa ra một cái tiêu chuẩn cao. Đúng rồi. Yeah. Thì cái đó sẽ giúp giám khảo và khán giả xem và so sánh mấy cái bài của mấy cái nhóm tiếp theo thế nào để biết cái đòi hỏi của chúng tôi là cái gì. Tập này thì Gemma thấy rất là thoải mái hơn. Làm được tập 1 rồi thì mình thấy như là mình quen thân với lại hai người giám khảo này, cho nên và được coi được mấy cái nhóm tập 1 thì mình rất là hào hứng, cho nên bây giờ I'm very excited to see what Group B has to offer. Một lần nữa xin được cảm ơn 3 vị giám khảo của chúng ta và xin mời anh chị sẽ trở về chiếc ghế quyền lực của mình. Xin cảm ơn anh chị. Thank you so much. Và như thường lệ thưa quý vị, mỗi tập phát sóng của chúng ta sẽ có một giám khảo khách mời. Và ngày hôm nay giám khảo đó là ai? Và xin được giới thiệu giám khảo khách mời, diễn viên Khả Ngân. Khả Ngân ơi, và đến với chương trình Đấu trường võ nhạc ngày hôm nay thì trong vai trò là giám khảo khách mời, em sẽ mong chờ cái điều gì trong chương trình này và em sẽ đánh giá các bạn thí sinh của chúng ta cho điểm theo cái tiêu chí nào? Hôm nay á lại em được mời với vai trò mới là giám khảo khách mời, thì thực ra là đối với em cái từ giám khảo khách mời nó rất là to tát. Vì dù sao đây cũng là lần đầu tiên cho nên em rất là hồi hộp. Chứ thực ra thì hôm nay em cũng chỉ mong tới là em sẽ xem được những cái bài trình diễn rất là tuyệt vời. Rồi xong thì em biết cái gì thì em sẽ góp ý một chút xíu thôi. Nhưng mà cũng phải cho điểm khó nha. Mình khó thì khó nha. Em thì em dễ thương, dễ chịu mà, cho nên là thôi em để coi tí nữa các bạn thí sinh sẽ như thế nào thì em sẽ chấm một cách công tâm nhất.
chứ không có thi vị được đâu. Chắc chắn là như vậy và cảm ơn Khả Ngân rất nhiều. Xin mời em sẽ quay trở về ghế giám khảo của mình. Vòng 1 với tên gọi Thường Đài. Trong vòng này, top 20 nhóm sẽ được chia thành 4 bảng A, B, C, D. Mỗi bảng 5 nhóm. Mỗi tuần các nhóm trong cùng một bảng sẽ thi đấu với nhau theo chủ đề tự chọn và nhóm có số điểm thấp nhất sẽ phải ra về. Cách thức chấm điểm: sau mỗi phần trình diễn, ban giám khảo sẽ chấm điểm từng nhóm, lấy điểm trung bình trên thang điểm 10. 3 nhóm có số điểm cao nhất sẽ trở thành nhóm an toàn. 2 nhóm còn lại bước vào vòng nguy hiểm. Sau đó 101 khán giả tại trường quay bình chọn một lần duy nhất cho một nhóm mà họ yêu thích. Nhóm có số phiếu bình chọn thấp hơn sẽ bị loại. Sau 4 bảng thi, 16 nhóm sẽ bước vào vòng tiếp theo. Và bây giờ sẽ là phần thi đấu của nhóm thí sinh đầu tiên. Đây sẽ là một đại diện đến từ môn phái Taekwondo. Nhóm Người Anh Em. Xin chào tất cả mọi người. Nhóm mình tên là Brotherhood hay còn gọi là Người Anh Em. Nhóm mình đến từ đội tuyển quyền Taekwondo thành phố Hồ Chí Minh và một số thành viên trong đội tuyển quyền quốc gia gồm 9 thành viên, 5 nữ và 4 nam. Về tập luyện Taekwondo, nhóm mình tập luyện ngắn nhất là 8 năm và nhiều nhất là 17 năm. Trước khi đến với đấu trường võ nhạc thì nhóm Người Anh Em cũng đã chuẩn bị 3 tháng. Đội vừa phải tập luyện những cái kỹ thuật căn bản của Taekwondo, động tác đá bay, đá xoay 360, 540, 720. Ngoài ra thì đội cũng phải tập kết hợp với những cái vũ đạo để làm thế nào mình kết hợp một cách nhuần nhuyễn, nhịp nhàng các động tác và tất cả các thành viên đều phải đồng đều với nhau mới là quan trọng nhất. Sau một quá trình, một thời gian tập luyện thì phải cảm thấy nhóm tiếp thu bài rất là nhanh. Chắc có lẽ là tại vì các bạn đã có được cái môi trường từ trước là Taekwondo là cũng đã có một cái nền tảng võ nhạc ở bên ngoài rồi, cho nên khi mà các bạn vào tập thì cũng rất là dễ dàng cho Phát, cũng không có gì khó khăn. Và Phát cũng muốn làm sao mà để cho cái nhóm anh em của mình á sẽ nêu cao được cái tinh thần võ học của cái môn võ của mình và cũng được phù hợp với tính chất của chương trình là võ nhạc. Đối với nhóm thì nhóm đã được tiếp cận đến với võ nhạc, cũng đã được đi biểu diễn rất là nhiều nơi, nhưng mà đây là cái chương trình đầu tiên mà Người Anh Em với cương vị là một thành viên để đi thi. Tâm lý của mình nó sẽ khác hẳn khi mà mình đứng trên sân khấu biểu diễn và mình đứng trên sân khấu để mình thi thố, nó sẽ áp lực rất là nhiều. Phải trái nhẹ đá qua phải đúng rồi. Rồi cái tay của mình sẽ là sắp tới phần thi của các bạn, bản thân Phát thì cũng không có lo lắng gì đâu, chỉ muốn các bạn cố gắng hết mình, cháy hết mình vì mọi thứ đều đã chuẩn bị rất là lâu rồi. Cố lên. Đến với chương trình đấu trường võ nhạc, nhóm mình mang đến Brotherhood, Brotherhood, Brotherhood,
Và đây chính là nhóm Người Anh Em. Wow. Thùy Vân đã thấy được tất cả quý vị khán giả đứng lên. Thùy Vân cũng đã thấy được những tràng pháo tay, những tiếng hò hét dành cho tiết mục của các bạn. Xin được chúc mừng tiết mục chào sân trong tập phát sóng ngày hôm nay. Các bạn đã rất tuyệt vời. Theo Vân được biết là các bạn đều đến từ nhóm Taekwondo và nhóm quyền của thành phố Hồ Chí Minh, đúng không ạ? Thì các bạn chơi chung với nhau bao nhiêu lâu, rồi thi đấu cùng nhau bao nhiêu lâu, và tên gọi Người Anh Em là do ai lựa chọn? Dạ. Lời đầu tiên thì cho em xin chào ban giám khảo và quý vị khán giả ạ. Chết nè. Vì sao nhóm có tên là Người Anh Em là bởi vì là nhóm là thuộc những thành viên trong đội tuyển thành phố Hồ Chí Minh và đội tuyển quốc gia. Thì đội tuyển quốc gia thì có rất là nhiều bạn từ tỉnh thành khác nhau. Rồi chúng em chung với nhau lại thành một team. Chúng em thi đấu với tinh thần là những người anh em với nhau, đoàn kết và quyết tâm chiến thắng. Dạ, em xin hết. Với cái tiết mục này thì để tập luyện và hoàn thiện cái tiết mục này bao lâu? Tụi em cũng đã được tập luyện rất là khá lâu rồi. Tại vì trước đây chỉ đi biểu diễn không thôi, chứ chưa bao giờ mà bước lên một cái sàn thi đấu như bây giờ. Nên rất là rung và cái cảm giác nó khác biệt lắm. Và tụi em tập luyện chung với nhau cái bài thi đấu đầu tiên này là 3 tháng để chuẩn bị. Dạ. Những nhận xét của ban giám khảo sẽ như thế nào? Và đầu tiên xin mời giám khảo khách mời Khả Ngân. Ngân ngồi ở đây xem các bạn trình diễn rất là máu lửa. Và đặc biệt là những cái pha mà móc cái chân quẹt lên cái như này nè. Biết là các bạn tập rất là khó. Nhưng mà cho Ngân góp ý một tí, thực ra là coi như là toàn bộ các bạn rất là ok hết rồi. Chỉ cần thêm cái thần thái mà các bạn càng về sau thì chắc có thể là các bạn mệt lắm rồi đúng không? Cho nên chỉ cần thêm một tí xíu sung nữa thì sẽ tuyệt vời. Cảm ơn giám khảo Khả Ngân. Anh John Huy, anh nghĩ sao về cái phần trình diễn vừa rồi của các bạn? Cái kỹ thuật võ thuật của các em rất là đẹp. Rất đẹp, chắc, rõ, sạch sẽ. Tụi em làm mấy cái võ thuật và mấy cái động tác nhảy nó ngang, nó bằng nhau luôn. Thì anh rất là ngạc nhiên về cái điều đó. Một cái nữa là thấy tụi em trên sân khấu, mấy cái đội hình, mấy cái chữ V lúc tụi em di chuyển đẹp lắm luôn. Mọi thứ mượt nhá. Cái phần cuối anh hơi tiếc một tí xíu trong cái bài này. Vì cái hình cuối cùng là cái gì mình nhớ lâu nhất. Đúng rồi. Ấn tượng cuối. Ấn tượng cuối. Yes, ấn tượng cuối. Thì lúc anh xem anh cũng là wow, nhưng anh cũng thấy là bạn nam ở phía sau thì chắc em máu quá. Thì lúc đó lúc em chuẩn bị cái động tác nhào lộn đó thì em không có lấy đà. Bình thường hai em trượt vậy, cái nào vậy? Dạ em bị trượt. Em bị trượt, ok. Nhưng mà một cái mình thấy rõ ràng cái kinh nghiệm của em. Vì lúc em trượt đó em biết cái cách té. Thì một cái là thông minh của em là lúc em rớt trên cái đầu đó em dừng luôn nhá. Nguyên cái bài của các em anh rất là thích, anh chỉ tiếc một chút xíu về cái điều đó. Cảm ơn những phần nhận xét của giám khảo John Huy Trần. Xin mời sư mẫu Minh Tú. Cái sản phẩm mà các em vừa mang đến, cái tiết mục thần thái mà các em mang lại nó cũng khá là thu hút. Và nó có nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Một cái quan trọng mà từ tuần trước chị chưa thấy mà hôm nay chị thấy thì chị cũng hơi cảm thấy rất là bất ngờ. Thì đối với chị nghĩ là võ thuật với âm nhạc thì sẽ là năng động nè, mạnh mẽ nè, tươi trẻ. Nhưng mà ở cái màn biểu diễn của tụi em chị thấy có một chút gọi là quyến rũ, rất là hay. Vì cái động tác mà mình nhún cái vai như nè, chị rất là thích cái đó luôn, chị rất là thích. Chúc mừng các em. Cảm ơn. Cảm ơn phần nhận xét của giám khảo Minh Tú. Và cuối cùng, người chị xinh đẹp của tôi, xin mời chị Gemma. Chị thấy phần trình diễn của nhóm Người Anh Em ngày hôm nay như thế nào? Các em rất là giỏi, cái kỹ thuật của taekwondo của tụi em rất là hay. Khen thì khen nhiều lắm rồi phải không? Bây giờ thì chê đi. Bây giờ tại tụi em có rất là nhiều kinh nghiệm về võ nhạc phải không? Các em tập lâu rồi phải không? Cho nên bây giờ cho chị hơi khó tính một chút trong cái chi tiết nha. Chị cho ý kiến là em nên thử la hét một chút. Nó sẽ có cho thời gian là mình thở.
Giống như là nhất là sau khi những cái khúc mà em nhào lộn á, em hay em nhào xong á, wow, mà không có thời gian cho khán giả mà để là hưởng thụ. Thà mình lộn mình đứng một cái hoặc là gì cho người ta có cái sự mà wow, cho cái thời gian người ta vỗ tay. Cộng thêm á, mấy cái đá của em rất là đẹp. Chỉ là một cái đá hơi yếu thôi, cái đá nó kêu bằng cái đá cầu vồng á. Cái khúc đó mà nó đá hơi yếu một chút, em về nhà em tập á, làm sao mà nó em canh á, là khi em kéo cái chân lại á, kéo cho nó chắc rồi mình mới đá cho nó mạnh, em hiểu không? Ok. Mà chúc mừng các bạn rất là giỏi nha. Xin cảm ơn giám khảo Gemma Nguyễn. Các bạn đã nghe những lời nhận xét, những lời khen, những lời góp ý của giám khảo. Và bây giờ sẽ là số điểm dành cho các bạn nhé. Và đầu tiên là số điểm đến từ giám khảo khách mời Khả Ngân. 10 điểm. Giám khảo Minh Tú 8.5 điểm. Giám khảo John Richards 8.5 điểm. Giám khảo Gemma Nguyễn 9 điểm. Các bạn nhận được những số điểm rất là cao. Và bây giờ số điểm trung bình của các bạn sẽ là bao nhiêu? Và số điểm trung bình dành cho nhóm Người Anh Em là 9 điểm. Chúc mừng các bạn. Chúc mừng các bạn đã có một phần mở màn rất thành công trong đêm thi ngày hôm nay. Và các bạn có thể vào bên trong hội trường để chúng ta chuẩn bị cho những phần sau nhé. Cảm ơn các bạn. Thì sau khi đội mình kết thúc cái phần thi biểu diễn á, nhóm Người Anh Em rất là hối tiếc. Mặc dù đã nhận được cái sự ủng hộ rất là nhiệt liệt của khán giả mà không có đem lại 100% những cái gì mình đã tập luyện để đem lên sân khấu của đấu trường Võ Nhạc. Và bây giờ xin mời quý vị khán giả sẽ đến với phần thi của nhóm thứ hai trong bảng B ngày hôm nay. Hãy cùng chào đón sự xuất hiện của nhóm Akido Shintoku. Xin chào tất cả mọi người. Nhóm mình tên là Akido Shintoku. Lý do nhóm mình tham gia chương trình này là muốn học hỏi kinh nghiệm từ các môn võ khác, cũng như là mang lại những hình ảnh gần gũi của Aikido tới mọi người. Aikido là môn võ xuất phát từ Nhật Bản do tổ sư Morihei Ueshiba sáng lập vào năm 1927. Mục tiêu của Aikido là tự rèn luyện mình, cho nên trong Aikido nó không có những đòn tấn công vào cơ thể đối thủ, mà nó chỉ có những cái đòn khóa để khống chế đối thủ mà thôi. Nhóm võ nhạc Shintoku thì được thành lập vào khoảng tháng 9 năm 2017. Đây là lần đầu tiên nhóm mình tham gia vào một cái chương trình mang tính chuyên nghiệp rất là cao, nên là nhóm mình cảm thấy rất là bỡ ngỡ và gặp rất là nhiều sự hạn chế, như là các thành viên nhóm mình là mang cấp bậc đa khác nhau, nên là phần kỹ thuật trong bài nhảy này sẽ rất là khó và cần rất là nhiều thời gian tập luyện. Nói về phần vũ đạo thì cũng hơi khó, vì đây là lần đầu tiên nhóm võ Aikido tiếp xúc với lại vũ đạo, thì nó sẽ khác nhau rất là nhiều về cảm giác. Nhóm võ khác thì như là Taekwondo hay
Vô Việt Nam thì họ dùng những cái đoạn võ như là tay, chân, động tác rất là nhiều. Nhưng mà đối với lại Aikido thì họ lại ngược lại, họ dùng nhu chế cương. Nhưng điểm mạnh của họ đó là những cái bài quyền phối hợp với nhau, những cái khóa tay vật lộn rất là đẹp. Và một cái nữa đó là họ rất là siêng năng, chăm chỉ và luyện tập. Trên tinh thần đó thì Quý nghĩ là nhóm Aikido sẽ được tiến xa trong những vòng thi của đấu trường võ nhạc này. Thực sự thì các đối thủ cùng bảng thì rất là đáng gờm. Ngay lúc này đây, cái điều quan trọng nhất của chúng tôi là giữ vững được tinh thần mạnh mẽ, cố gắng hết mình. Đến vòng thi này, nhóm chúng tôi quyết chiến, quyết thắng. Yeah! Wow, và một tràng vỗ tay cho nhóm Aikido Shintoku. Bây giờ cái cảm giác của bạn như thế nào sau khi mà hoàn thành xong phần trình diễn vừa rồi? Đây là lần đầu tiên nhóm chúng em được biểu diễn trước một rất là đông người như vậy nên nhóm chúng em rất là sảng khoái, rất là sung ạ. Cảm ơn ạ. Em nhỏ này, em nhỏ đó bao nhiêu tuổi? 13 tuổi phải không? Dạ. Trời ơi, em nhặt dễ thương quá à. Làm chị nhớ cái thời gian mà chị sau lâu lắm rồi khi chị bằng tuổi em á. Ý là chị nói chị cũng dễ thương vậy hả? No. Em đang nói bây giờ em đang già. Già, đang già. Đúng rồi. No, chị muốn hỏi á là chị cũng bị cái giống như là ngày xưa hồi nhỏ chị bị cái khuôn mặt nó dễ thương á, cho nên múa võ nó hơi bị khó một chút, là tại vì mình làm cái tội nghiệp đó, hồi nhỏ bị dễ thương. Chị ơi, không phải hồi nhỏ đâu, bây giờ chị cũng rất là dễ thương luôn á chị. Ý chị muốn nói á, chị biết là em làm cái mặt dữ được, tại chị thấy em la, cái mặt em la, em làm được một lần cho chị coi coi. Đâu thử làm mặt dữ coi. Wow. Chơi kịp được. Chị muốn bé gái thử luôn không chị? Bé gái thử luôn không? Dạ, con gái, cho chị coi con gái kìa. Ngại. Chị muốn hai đứa em á giữ cái mặt như vậy trong khi em đang biểu diễn á, tại có nhiều lần em đang hơi bị giống như là đơ một chút, hơi đơ một chút. Chắc
hơi sợ, cho nên em cứ giữ cái mặt vậy với chị nha. Lần sau á làm được không? Dạ được. Và còn về tổng thể của một phần thi vừa rồi thì chị cảm thấy như thế nào ạ? Lần thứ nhất chị thấy Aikido mà làm với võ nhạc, chị thấy rất là lạ, rất là hay. Ở nhất là những khi dùng mấy cái đứa nhỏ hơn á mà ra lên cao á, mấy cái hình ảnh đó rất là đẹp. Cho nên chị thích cái đó lắm. Chị cũng muốn nói là chị nói tiếng Anh em giúp chị. Even though this is a traditional martial art, I thought you guys did a very good job with your formations. Very creative in a way of bringing your traditional art into a more modern musical form. I really enjoyed watching it. Cảm ơn. Aikido ở Việt Nam thì thật sự cũng chưa có phổ biến như là các bộ môn võ khác. Và khi mà kết hợp với võ nhạc thì lúc mà các bạn tập luyện các bạn có gặp những cái hạn chế gì không? Dạ, tụi em gặp rất là nhiều cái hạn chế. Cái về vũ đạo nó phải sung và sôi nổi, nhưng mà tụi em là môn võ tụi em rất là hiền nên không thể nào mà nhảy. Với lại là môn võ của em là nó không có tìm kiếm chiến thắng thắng là thắng với bản thân của chúng ta. Vâng, mời anh John Huy Trần. Đó cũng là một cái rất là thú vị tụi em mang trên sân khấu hôm nay. Và em nói là một cái khó khăn là mấy cái phần vũ đạo. Nhưng mà cái phần đó anh thấy tụi em đã làm rất tốt. Rất là tốt, nhiều cái đội hình rất là đẹp. Xong nó có cái đội hình là có hai bạn xếp cái hình tròn đó, xong hai bạn kia lộn qua. Đẹp lắm luôn. Và anh cũng thấy là lúc cái phần tụi em nhảy và múa nó cùng màu với cái võ thuật của mình, nó mượt, nó rất là hợp. Dạ, em cảm ơn ạ. Xin cảm ơn giám khảo John Huy Trần. Và xin mời sư mẫu Minh Tú. Như bạn nói là võ bạn hiền, nhưng mà cái ở đây mình thấy hiền nhưng mà nó không hề nhạt, nó không khiến mình cảm thấy nhàm chán. Cái mà mình muốn góp ý là do vì mọi người đang tập trung để mà cho nó đều cái nhịp trong đồng đội á, cho nên đôi lúc á, trên cái ánh mắt á, mình không thấy được cái năng lượng, thiếu đi cái thần thái. Cái thần thái nó rất là quan trọng. Thì tất nhiên là, và mình cũng biết rằng là ở những cái độ tuổi khác nhau thì cái kinh nghiệm á, cái bậc đai nó cũng khác nhau, thì nó cũng sẽ khó để mà các bạn có thể tất cả mọi người có thể mà phối hợp với nhau. Nhưng mà mình nghĩ rằng là hai thiên thần này dễ thương và mình cười đi. Yeah. Nhưng mà lúc mình nhỏ thì mình không có dễ thương vậy. Chúc mừng các bạn. Mình không được dễ thương giống vậy. Nè, bây giờ coi người dễ thương người ta nhận xét nè. Hình như hồi nãy anh Huy nói là do là cái bộ môn võ của các anh với lại hai bé nhỏ thì nó bị mất lợi thế một chút xíu á, là chỉ có vật lộn nhiều hơn và khóa tay, khóa đòn nhiều hơn. Cho nên là khi mà với cái chương trình mà đấu trường võ nhạc rồi kết hợp với nhạc phải có vũ đạo nữa thì nó bị hạn chế rất là nhiều. Nhưng mà thực sự là em khi em xem rồi em thấy á, nhạc hay nè, dễ chịu nè, từng nhịp rất là nhẹ nhàng. Nhưng mà em chỉ thấy là mọi người bị mất lợi thế là không có vũ đạo nhiều hơn thôi. Cho nên khi mà mọi người làm cái động tác trong võ thì lại riêng. Tổng thể thì em thấy rất là dễ chịu, rất là dễ thương. Và hy vọng là những cái lần sau á, thì mọi người sẽ tìm hiểu rõ hơn để mọi người có thể kết hợp nó gọi là trôi chảy nhiều hơn để không có bị cắt khúc. Hy vọng mọi người lần sau sẽ làm tốt hơn nữa. Dạ, cảm ơn. Cảm ơn những phần nhận xét của ban giám khảo. Và bây giờ sẽ là số điểm dành cho nhóm Aikido Jintoku. Với những phần nhận xét vừa rồi thì số điểm mà giám khảo khách mời Khải Ngân sẽ dành cho các bạn đó là 9 điểm. Số điểm của sư mẫu Minh Tú 8 điểm. Số điểm của giám khảo John Huy Trần 7.5 điểm. Số điểm của Gemma Nguyễn 8.5 điểm. Chúc mừng các bạn. Bây giờ là số điểm trung bình dành cho các bạn. 8.3 điểm. Chúc mừng các bạn. Một số điểm rất là xứng đáng với lại phần trình diễn của các bạn. Và hy vọng là số điểm này sẽ giúp cho chúng tôi gặp lại các bạn ở nhiều vòng sau nữa. Xin cảm ơn các bạn và các bạn có thể vào bên trong. Dạ, cảm ơn.
Thực sự thì cái số điểm 8.3 tụi em thì em cảm thấy hơi tiếc. Mình có thể lên được khoảng chừng đâu đó là 8.5 hay là 8.6 gì đó nếu mà cái thần thái tụi em thể hiện ra tốt hơn nữa. Nên là nếu mà có cơ hội vòng sau thì tụi em sẽ cố gắng, thần thái em sẽ tốt hơn nữa. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với một nhóm thí sinh với một tên gọi rất dễ thương và ngộ nghĩnh. Xin mời đến với nhóm Cờ Lâu. Mình đến với võ cổ truyền cũng như một cái cơ duyên. Từ nhỏ mình đã thấy được ông tập những bài quyền. Khi lớn lên mình lại gặp được võ đường Hoa Lư. Vì cái niềm đam mê mình đã đăng ký vào tập ngay. Hiện tại bây giờ thì rất nhiều các môn võ du nhập vào Việt Nam. Thì võ cổ truyền hình như là nó đang bị lu mờ đi. Thì mình cũng như tất cả các anh chị trong võ đường quyết tâm phải làm sao để đưa võ cổ truyền lên và trở lại vị trí của nó. Khi bắt đầu cho các em tham gia cái chương trình đấu trường võ nhạc là để các em có thể khẳng định được là cái chuyên môn của các em có. Và thứ hai ấy, mình muốn các em nó có một cái sân chơi phù hợp với giới trẻ hơn. Đó là cái cơ hội để cho các em nó thể hiện mình. Võ sinh ở đây là hầu như là công nhân và học sinh. Cho nên là để sắp xếp công việc để mà đi theo chương trình được là rất là khó khăn cho các em. Cái khó nhất của nhóm Cờ Lâu này thì là về vấn đề âm nhạc. Các bạn không nghe được những cái nhịp phách và có những động tác dài rộng và nó cũng hơi khó khăn khi mà bắt đầu ép các bạn ấy đánh để vào nhạc, để đúng nhạc. 9 người đánh thì lại 9 người đánh nhịp khác nhau. Nhưng mà rất là thương vì mình thấy các bạn ấy vất vả khi mà cứ cách ngày lại chạy phi từ Bình Dương lên đây. Đường xá thì đông rồi nguy hiểm. Các bạn ấy làm mọi thứ để thực hiện được cái đam mê của mình để tham gia cuộc thi. Trong vòng 1 thì đội Cờ Lâu phải đấu với 4 đội rất là mạnh, có những kỹ thuật và cảm thụ âm nhạc rất là tốt. Nhưng mà thay vào đó thì đội Cờ Lâu sẽ sử dụng những cái đặc trưng của võ cổ truyền để làm lợi thế riêng mà những đội khác không có. Và chắc chắn là đội Cờ Lâu sẽ là một đối thủ đáng gờm với những đội còn lại. Cờ Lâu quyết thắng.
nhóm Cờ Lâu. Và ban giám khảo ơi, mọi người thấy như thế nào? Xin mời nữ giám khảo Trâm Mai Nguyễn. Cái bài biểu diễn này rất là ấn tượng. Vừa đá nè, vừa đấm nè, vừa có binh khí nè. Cái này hình như là lần thứ 2 mình thấy binh khí, phải không anh? Rất là hào hứng để thấy được mấy cái binh khí như vậy mà làm cái vùng cái giật mình luôn á. Dạ, cái điều đó nó tạo ra mấy cái một cái rồi bị lây rồi. Mấy cái hiệu ứng. Chị ơi, hiệu ứng. Anh ơi, có em ở đây. Cái binh khí trong cái bài này nó tạo ra cái hiệu ứng rất là hay lúc mình mà dùng binh khí nó rất là khó, nó cái lúc mình cái này nè. Lúc mình cái này nè. Tại em đó. Cho muốn khen á là dùng binh khí nó khó. Góp ý á là khi dùng binh khí á là theo cái kinh nghiệm của chị á là khi chị dùng binh khí á, nó rất là nguy hiểm. Cho nên khi em biểu diễn á, em nên dùng cái cái hét mà để mình có thể cho người khác biết mình đang ở đâu. Dùng cái cách đó có thể làm cái bài diễn mình hay hơn. Anh cũng đồng ý với Yama về cái bài của các em, nhưng đối với anh cái phần vũ đạo anh chưa thấy đủ. Cái phần đầu lúc mình mới làm cái phần intro, cái phần mở bài của mình thì mình sử dụng mấy cái động tác võ và nó vô nhạc, tụi em nghe nhạc rất là tốt. Xong mình vô một cái đội hình, boom. Anh chỉ thấy cái đó là cái phần nhảy thôi nhá. Nếu mà mình được đi sâu hơn, anh cần thêm ở chính giữa đó. Em bao nhiêu tuổi? Em bao nhiêu tuổi? 12. Em 12 tuổi. Dạ, và em tên gì? Em tên An. Có bạn gái chưa? Nghe nè con rất là tuyệt vời, đúng không khán giả? Yes. Chị Tú ơi, chị thấy phần trình diễn chính của các bạn thì chị thấy như thế nào ạ? Đây là một cái màn trình diễn mà khiến mình nổi da gà. Nền nhạc cũng như là các cái vũ đạo mà các bạn mang tới á, làm cho mình cảm xúc mà mình thăng hoa, mình cảm thấy giống như là wow, đây là một cái bộ môn võ thuật truyền thống của đất nước Việt Nam. Tự nhiên mình cảm thấy mình yêu nước, kiểu như mình thấy như vậy. Tiếp theo á, là lúc đầu khi mà bé 12 tuổi bước ra, tên An, bé An bước ra thì chị nghĩ rằng là tại vì là em nhỏ chưa có nhiều kinh nghiệm thì mọi người sẽ hỗ trợ em, nhưng mà chị sai rồi. Em làm đúng cái cương vị và cái nhiệm vụ của em thật sự rất là tỏa sáng và làm cho chị phải là wow, kiểu là quá tốt. Quá tốt về quá tuyệt vời. Quá tốt, quá tuyệt vời về cái phần võ thuật. Nhưng mình cũng biết, mình cũng thấy rõ là cái phần nhảy thiếu, đúng không? Đúng không? Yeah. Ok. Không, anh chỉ không, anh cần mọi người nhớ cái tiêu chí của chương trình là võ thuật rất là quan trọng, nhưng vũ đạo vẫn quan trọng luôn nha. Thì có gì đâu, anh chị cứ cho điểm cao đi rồi vô vòng sau người ta thêm vô cho. Xin mời Khả Ngân. Có một cái nhớ một cái đoạn mà bé An làm cái này nè, rồi khó lắm luôn á, tại vì tư thế tấn hai bên phải chằng ngang như này luôn, mà phải nhẹ nhàng, mà giống như thuyền vậy đó, giống như là kiểu dẫn chơi nè, mà cực kỳ là mệt, cực kỳ là khó đó. Thứ hai á là trong cái quá trình mọi người biểu diễn á, mọi người rất là điềm đạm, rất là tự tin, như đi chơi đó chứ không phải đi thi nữa, rất là khoan thai, rất là thoải mái luôn. Chúc mừng mọi người. Cảm ơn phần nhận xét của giám khảo Khả Ngân. Chúc mừng nhóm Cờ Lâu, các bạn đã thực hiện xong phần thi của mình, cũng như là mang đến những tiết mục tài năng cho quý vị khán giả và ban giám khảo. Và bây giờ sẽ là giây phút hồi hộp nhé. Chúng ta sẽ biết số điểm của các bạn như thế nào. Số điểm của giám khảo Khả Ngân dành cho nhóm Cờ Lâu là 9,5 điểm. Giám khảo Minh Tú 9 điểm. Và xin mời giám khảo John Huy Trần 7,5 điểm. Và số điểm của giám khảo Gemma Nguyễn là 9 điểm. Và bây giờ sẽ là số điểm trung bình của các bạn.
8.8 điểm. Vâng, xin cảm ơn các bạn. Chúng ta đã có số điểm trung bình và chúng ta sẽ gặp các bạn lại ở những phần sau nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với nhóm thí sinh thứ 4 trong đêm thi ngày hôm nay. Hãy cùng chào đón sự xuất hiện của nhóm Vô Vi Nam IVS. Chào tất cả mọi người, nhóm chúng mình là nhóm IVS thuộc Viện Nghiên cứu Phát triển Vô Vi Nam và Thể thao. Nhóm chúng mình gồm 11 thành viên đến từ các tỉnh thành trên cả nước. Nhóm chúng mình rất hào hứng khi tham gia chương trình đấu trường võ nhạc và chúng mình sẽ đem đặc trưng của môn phái võ Vô Vi Nam đến tất cả mọi người. Trường nội trú IVS thuộc Viện Nghiên cứu Phát triển Võ Việt Nam và Thể thao, làm hệ thống trường đặc biệt trên toàn quốc, chuyên dạy các em học sinh cá biệt và nghiện game. Khi mà các em học sinh của trường nội trú IVS được tin là mình sẽ tham dự vào chương trình đấu trường võ nhạc thì các con rất là hào hứng và tập luyện rất say mê, bởi vì là các con phát hiện ra rằng là nếu như được tập võ, được học về vũ đạo mà lại đắm mình trong âm nhạc, hòa quyện là một, thì các con sẽ có rất nhiều những cái kỹ năng để về sau bước ra ngoài cuộc sống, làm việc tốt và trở thành người đem lại hiệu quả tốt cho xã hội. Lý do chúng mình đến với chương trình lần này cũng như là muốn tìm tòi, học hỏi những cái mới, cái lạ, rồi cũng như là muốn trải nghiệm một cái sân chơi mới cho tất cả mọi người biết, cũng như là cha mẹ, thầy cô biết là chúng mình đã thay đổi và nỗ lực rất là nhiều, cũng như là muốn cọ sát, giao lưu với các nhóm khác và để thể hiện bản thân của mình. Khi mà mình nhận nhóm Vô Vi Nam này thì mình cũng khá là hoang mang là không biết là sẽ truyền đạt bằng cách nào, gọi là huấn luyện các bạn ấy bằng cách nào để hiệu quả. Thì về khó khăn thì những cái bài biểu diễn thì là nhạc đi một đằng và đánh đi một đằng, cũng khá là vất vả, nhưng mà mọi người nói chung là tinh thần rất là tốt khi mà cái tổ hợp đấy một bạn không làm được thì cái bạn làm được sẽ tự khác gọi cái bạn không làm được ra và chỉ lại. Khi mà tập về biên đạo ở phòng tập thì chúng mình tập âm nhạc kết hợp với võ thuật và vũ đạo. Đầu tiên chúng mình tập những điệu nhảy và mà biên đạo cho chúng mình tập thì gặp rất là nhiều khó khăn, như là tập không đúng cách và không đúng cái hồn mà biên đạo giúp chúng mình, và lúc đó chúng mình rất là tức. Và sau một thời gian về biên đạo thì chúng mình đã khắc phục được những điều đó, và bây giờ chúng mình đang rất là háo hức và mong muốn được lên sân khấu để thể hiện với tất cả mọi người. Chúng mình sẽ cố gắng hết sức cọ sát với tất cả các nhóm khác và sẽ không e dè bất cứ đối thủ nào. IVS tự tin quyết thắng.
cảm thấy là giống như em đang coi một cái cảnh trong phim hành động á. Quý vị ơi, một mà kẹp chân một là xưa rồi nha. Giờ một phải chơi kẹp chân ba, cái đầu vô quất liền một lúc luôn nha. Quá xuất sắc. Wow, chúc mừng các bạn đã hoàn thành phần thi của mình. Ôi, ban giám khảo ơi, cái người mà khó nhất nè, anh John Huy, em mời anh. Ok, như vậy nè. Why? Đây thì có mọi thứ anh muốn thấy trong một cái bài thi nhá. Mấy cái động tác của các em nó vô nhạc luôn, nó đều, nó mạnh nhá. Rất là đều, rất là đều. Xong mình vô mấy cái skill đặc biệt, mấy cái lúc mình giống mình diễn với nhau, mình đánh nhau đó. Lúc đó là tụi em diễn rất là thật luôn. Nó có mấy lần thì chị Jama ở đây, chị Jama cũng sốc là la tùm lum tại nhìn thấy nó thiệt luôn á, thiệt luôn. Như là nó acting á, nhìn thấy cái reaction giống thiệt. Một cái góp ý nhỏ xíu nha, tại đây chỉ là cái phần cái tuần đầu tiên cho tụi em. Lúc mình di chuyển anh thấy tụi em mất cái cảm giác thì luôn luôn giữ cái cảm xúc đó lúc mình đang làm cái bài từ đầu đến cuối luôn. Nhưng anh không quan tâm về cái điều đó vì cái bài của các em quá tuyệt vời. Trời ơi, sao mà tự nhiên mà anh dễ tính vậy? 2 tuần rồi, tới tuần thứ 2 mới nghe được câu tuyệt vời từ anh Huy. Đúng không? Đó. Và theo Vân được biết là các bạn đến từ Viện Nghiên cứu và Phát triển Vô Vi Nam Việt Nam đúng không ạ? Bây giờ các bạn có thể chia sẻ một quá trình tập luyện và mình học như thế nào để cho mọi người được biết được không? Dạ là bình thường là mọi ngày là buổi sáng với cả buổi chiều thì bọn em đi học ở trên lớp ạ. Và đến chiều đi học về thì bọn em sẽ đi tập võ. Nhưng anh cũng biết đây cũng là một cái trường hợp rất là đặc biệt, cái cách các em gặp nhau, đúng không? Dạ là bình thường thì bọn em vào ngôi trường này là cũng có một lý do riêng ạ. Là do một số người bọn em là bình thường thì đi học thì hay là rất là lơ là về việc học tập ạ. Hay bỏ học đi chơi game các thứ. Và sau khi đó bọn em vào trường này thì sau một thời gian thì bọn em đã hoàn toàn bỏ được game ạ. Và bọn em sẽ chú tâm vào học hành và rèn luyện võ thuật ạ. Và tụi em xem chưa? Tụi em làm như vậy và cái kết quả hôm nay là như vậy đó. Chúc mừng các em đó. Dạ, em cảm ơn ạ. Chị Jama, chị cảm thấy cái phần trình diễn vừa rồi như thế nào ạ? Rất là hay, không biết nói nên lời luôn á. Như là để ý trước á là cái mở đầu đang sau cái lưng nó như vậy rồi nó xoay vòng vòng chứ. Wow, ngầu quá. Rồi cho mà để ý á, là cái nhóm này là toàn là nam sẽ làm cái gì mà dùng được cái lợi thế của có cái group nam. Cho mà thấy làm được lắm, rất là thành công. Tại vì dùng mấy cái chiêu mấy cái động tác rất là mạo hiểm, nhất là cái khúc cái kẹp cổ đằng sau, cái khúc cuối 3 người á chị, kẹp một lần 3 người á. Tập bao lâu cái đó, cái chiêu đó? Dạ bình thường thì bọn em tập đòn đấy tầm khoảng 1 tháng ạ. Wow, khi cái khúc mà múa giỏ đó, khi em muốn gì cái gì, trước khi em làm cái động tác khác á, thử mà nhìn cái đầu trước, giống như thà mình gì thì mình làm, hiểu không? Mình nhìn trước, nó làm cho khán giả nhìn theo, nó mới có cái sự thu hút hả? Thu hút, đúng rồi, cái sự thu hút. Và xin mời giám khảo Minh Tú. Mình hỏi một câu nè, lúc mà cái pha mà có một cái bạn này chạy trên cái lưng xong đạp cái anh kia đúng không? Đúng không? Thì nó bị hụt hay là các bạn diễn nó như vậy? Tại vì thấy có một bạn té xuống. Dạ là do lúc đấy là chắc do sàn trơn quá. Nhưng mà vậy mà mình coi mình tưởng đây là cái cảnh mà đang đánh nhau thiệt, diễn giống như là mình đang coi phim hành động vậy á. Nhưng mà đáng lẽ cái chiêu đó phải ra sao? Để anh hỏi lại. Cái động tác em đang anh biết. Xin lỗi nhưng em nói là bạn ở trên đạp cái tay rớt
vì sàn trơn. Không phải đạp cái vai thì đúng rồi. lúc đầu là bạn đó định đạp hai bên đúng không? Nhưng mà không biết sao là đạp có một bên xong rớt xuống. Dạ tại vì em trèo lên lưng bạn á, nó trơn á, là em dậm đà qua kia là nó bị tụt xuống. Vì em nói rõ, em nói đơn giản vì động tác bị gãy. Dạ đúng rồi. Nha. Anh Huy khó tính quá à. Không, mình phải nói, đừng có tìm mấy cái khác, tại mình thấy rõ ràng rồi. Nếu mà mình không biết, mình chỉ cần playback và mình thấy rõ thì tụi em tự tin, biết cái đúng của mình, biết cái sai của mình. Dạ, nó bị gãy, xong. Bây giờ Trâm có cái yêu cầu bạn bây giờ đang mệt lắm không? Có thể nào làm thử một lần nữa cho nó thành công được không? Yeah. Cố lên. Tự tin nha, cổ vũ lớn lên nào. Sàn không trơn đâu. Để em đính chính cho, tại vì cái bạn này mới là người đạp đúng không? Nhưng mà cái nãy lúc mà Đỗ nói là sàn trơn là người khác trả lời, cho nên là bạn nó không biết. Tại người ta chưa biết. Đấy, được rồi. Mình qua. Người ta đang đóng vai khó tính mà. Mình ngồi đây mình coi mà mình thật sự là mình không nghĩ là đây là phần thi, mình coi giống như là một cái tiết mục mà được mời đến biểu diễn. Chúc mừng các bạn. Một lần nữa xin được cảm ơn các bạn đến từ trường IVS. Và bây giờ sẽ là số điểm của ban giám khảo dành cho các bạn nhé. Đầu tiên là số điểm đến từ giám khảo khách mời Khả Ngân. 9.5 điểm. Giám khảo Minh Tú 9.5 điểm. Trâm Văn Nguyễn 9 điểm. Và số điểm của giám khảo John Huy Trần sẽ là 9 điểm. Một số điểm rất là cao. Và để xem bây giờ số điểm trung bình của các bạn sẽ là bao nhiêu nhé. Và số điểm trung bình dành cho nhóm là 9.3 điểm. Wow. Xin được chúc mừng các bạn rất nhiều. Thôi. Vâng, thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã trải qua 4 phần thi của các nhóm thí sinh. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với nhóm thí sinh cuối cùng. Hãy cùng chào đón trên sân khấu này nhóm Cửu Long. Xin chào tất cả mọi người, chúng mình là nhóm Cửu Long. Đến với chương trình thì nhóm mình có 9 thành viên. Tất cả tụi mình đều có chung một lý do, đó là vượt qua bản thân và thử sức với một cái mới, quảng bá đến tất cả mọi người, cho mọi người biết đó là một môn võ của dân tộc. Khi tham gia chương trình này thì nhóm mình có rất nhiều khó khăn như về mặt kỹ thuật,
thì cả nhóm là không đồng đều với nhau. Khi mà tập những trình độ cao thì có những bạn là sẽ không theo kịp. Nhưng mà mình vẫn cố gắng động viên các bạn. Và về mặt thời gian là chúng mình là không thể thống nhất được, nhưng mà vẫn cố gắng là sẽ bỏ ra một thời gian nhất định để tập luyện với nhóm ở câu lạc bộ. Nhưng cả nhóm đã quyết tâm là phải thực hiện cho tốt theo kịp chương trình. Trong vòng đầu tiên này thì nhóm mình chỉ thể hiện là cái đặc trưng, những cái chất nhất của nhóm cũng như là bộ môn mình ra. Đó là cái điều mà nhóm mình hướng tới trong cái vòng 1 là cái thử thách đầu tiên này. Vì là phải gặp phải là một số đối thủ cũng như là cái kinh nghiệm cũng như là cái kỹ thuật của họ đã có từ rất là lâu rồi. Nhóm mình đã xem và có nghiên cứu sơ lược về cái kỹ thuật của các nhóm đó. Thì hy vọng là nhóm mình sẽ có được bài diễn thật là tốt trong thời gian sắp tới để có thể là vượt được vòng thứ nhất như này. Từ nãy giờ mới có một nhóm tinh thần vậy luôn ấy. Cười tươi quá chừng, cái gương mặt á hả, nó bắt mắt chị. Cái mắt của chị không có ngừng xem được em đến cái cười như là chị thấy mình vui vẻ lên luôn á. Dễ thương không chị? Nó cười mình thấy muốn nhảy theo, muốn vô sân khấu nhảy luôn. Không, mà được một cái á, là bạn này là từ nãy giờ nha, thấy nha, võ nha là mặt nè, mà bắt chuyển qua nhảy một phát là kiểu là vui lắm luôn. Là từ nãy tới giờ là biết bao nhiêu tiết mục rồi, lần đầu tiên cái tiết mục này là coi như là nó vui mà phấn khích luôn. Tuyệt vời. Theo theo cái ý kiến của chị là theo cái võ thuật á, tôi xin nói tiếng Anh. In the part when the beginning, when you guys are doing your Vô Việt Nam is hard style. So when you're doing punches, you have to watch your angle. Cái góc á, like I can tell in the beginning, all of you guys are punching at different angles. So because Vô Việt Nam is a hard style, it's very important that you have good lines.
every line has to be straight. So if you're punching in a group, you have to have all the lines be exactly parallel or at the same angle. If you're punching at different angles, you can really tell, especially if you guys are one side. That's what I want to say. Okay. Xin mời sư phụ Minh Tú. Cái tiết mục này á thì đầu tiên mình đánh giá rất là cao, đó là cái tinh thần mà tất cả các bạn mang lại. Khi mà freestyle rất là vui, rất là happy, rất là enjoy, mình cảm thấy là đúng không? Nhưng mà cái mà mình vẫn thiếu một chút mà mình thấy là nó gọi là sao? Gọi là một cái điểm nhấn. Mình vẫn đang mong chờ đó thì nó chỉ bị thấy chút đó thôi. Nhưng mà chúc mừng các bạn có một tiết mục rất là hấp dẫn. Và xin mời vị giám khảo dễ thương, đáng yêu hay cho điểm cao John Huy Trần. Thì đúng cái tinh thần của nhóm này rất là hay, vì tụi em tạo ra một cái không gian vui vẻ cho tất cả mọi người. Đối với anh cũng thấy cái sự ủng hộ của khán giả, ai cũng vỗ tay, ai cũng vui. Nhưng theo cái tiêu chí của chương trình, đối với anh nó chưa đủ nhá, mình đang thiếu rất là nhiều. Mình thiếu cái động tác võ thuật cho nó đều, mình thiếu cái sự nghe nhạc. Nhưng mà khi mà vào đồng đội á, cái teamwork á, thì không thấy các bạn không có thấy được cái thần thái đó, không có cảm xúc đó. Là đối với anh nó chưa đã, nó chưa tới. Và nếu mà tụi em có cơ hội để đi tiếp theo, tụi em có rất là nhiều việc và nhiều thử thách mình phải vượt qua. Cảm ơn anh ạ. Và vẫn là một câu nói quen thuộc, cho điểm cao để đi vào vòng sau sẽ thể hiện nhiều hơn. Các bạn ơi, cái mức độ hài lòng của các bạn với tiết mục vừa rồi như thế nào? Dạ thì qua cái bài vừa rồi nhóm thể hiện á, thì tụi em cảm thấy là tụi em đã hài lòng khoảng 7 trên 10 điểm. Vậy còn cái 3 điểm đó là nó ở những cái điểm nào em? Dạ, thứ nhất là do cái đôi giày của tụi em nó hơi trơn. Tại vì lý do là nhóm cũng muốn tạo một cái sự đồng bộ cho cả nhóm, cho nên là đã đi mua giày á, nhưng mà do thống nhất nó chưa có kịp, cho nên là... Trước đây có chạy bài trên sân khấu không? Dạ có chạy đó, nhưng mà cái hôm chạy là chưa có giày. Chưa có giày. Mà cho mà hỏi là khi thường tập luyện á, là tập chân không hay là mang giày? Dạ thường là tất cả tụi em đều tập chân không hết. Ok. Mà Trâm cũng có cái kinh nghiệm này, là thật ra mang giày nó cũng khó, nó đổi cảm giác của mình rất là nhiều, cho nên chị cũng như là thông cảm hả chị? Thông cảm. Dạ. Có thể một số giám khảo trên đây thông cảm, nhưng đây cũng là một cái bài học rất là quan trọng cho mình nhé. Cho nên mỗi lần mà mọi người mà thử chương trình hoặc là như thế nào đó, mọi người phải đem chính cái bộ đồ mà mọi người trình diễn, chứ không nên mà ví dụ cảm thấy bộ đồ này hơi được rồi, ok đôi giày để cho nó mới, để tí nữa mang luôn. Đó là một sai lầm rất lớn, tại vì không biết nó là có thể trợ giúp mình có tốt hay không, cho nên là mình đừng có sợ nó cũ hay là sợ gì hết, mình cứ thử. Dạ em xin cảm ơn. Không sao, đó cũng là một trong những cái góp ý để cho chúng ta hoàn thiện cái phần trình diễn của mình, và càng ngày chúng ta nhìn ra những cái khuyết điểm đó và chúng ta hoàn thiện hơn để mà chúng ta mang lại những tiết mục thật tốt sau này nhé. Và bây giờ sẽ là số điểm của ban giám khảo dành cho nhóm Cửu Long. Số điểm của giám khảo khách mời Khả Ngân là 9.5 điểm. Và số điểm của giám khảo Minh Tú 8.5 điểm. Số điểm đến từ giám khảo John Huy Trần 6 điểm. Và cuối cùng là số điểm từ giám khảo Gemma Nguyễn 8.5 điểm. Giờ em mới thấy chị dễ thương đó. Và bây giờ sẽ là số điểm trung bình dành cho nhóm .1 điểm là số điểm trung bình dành cho các bạn. Xin chúc mừng các bạn. Sau khi biểu diễn xong thì nhóm tụi mình cảm thấy là không hài lòng cho lắm với cái phần trình diễn của nhóm. Vì thứ nhất là do cái đội hình mọi người sắp xếp và mọi người chạy đội hình chưa có đều. Cái thứ hai nữa là
cái phần lực phát ra nó chưa có được dứt khoát, chưa có sự đồng đều, cho nên là nhóm cảm thấy là hơi tiếc và hơi buồn về một cái phần đó một chút. Quý vị thân mến, như vậy là chúng ta đã có số điểm dành cho nhóm cuối cùng. Và bây giờ Thúy Vân xin mời ra sân khấu 4 nhóm còn lại đã thi đấu để chúng ta đến với phần công bố kết quả. Xin mời 4 nhóm thí sinh đã thi đấu. Thưa quý vị, 5 nhóm thí sinh của chúng ta đã trình diễn và ban giám khảo cũng đã đưa ra số điểm cho các bạn. Như Thúy Vân cũng đã nói, luật chơi của chúng ta sẽ như sau. 3 nhóm có số điểm cao nhất sẽ là 3 nhóm an toàn bước vào vòng tiếp theo. Và 2 nhóm có số điểm thấp hơn sẽ bước vào vòng bình chọn với 101 khán giả tại trường quay. Và nhóm nào có số điểm bình chọn của khán giả tại trường quay cao hơn sẽ là nhóm đi tiếp vào vòng trong. Và Thúy Vân xin được công bố nhóm an toàn đầu tiên bước vào vòng trong xin được chúc mừng nhóm IVS với số điểm của các bạn là 9.3 điểm. Wow. Và nhóm an toàn tiếp theo xin được chúc mừng nhóm Người Anh Em. Số điểm mà các bạn nhận được là 9 điểm. Và nhóm an toàn tiếp theo xin được chúc mừng nhóm Cờ Lâu. Số điểm các bạn nhận được là 8.8 điểm. Một lần nữa xin được chúc mừng 3 nhóm IVS, Người Anh Em và Cờ Lâu. Các bạn đã an toàn. Hẹn gặp lại các bạn ở vòng tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể vào bên trong hậu trường. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta còn lại 2 nhóm trên sân khấu với số điểm của Aikido Jintoku là 8.3 và nhóm Cửu Long là 8.1. 2 nhóm chính là 2 nhóm bước vào vòng nguy hiểm. Bây giờ sẽ là phần bình chọn của 101 khán giả tại trường quay. Quý vị khán giả ơi, trước khi chúng ta bình chọn thì quý vị hãy cho hai đội một tràng pháo tay để cổ vũ cho tinh thần của họ được không ạ? Cả hai nhóm của chúng ta đến đây đều với một tinh thần thượng võ và đều thể hiện hết khả năng của mình, hết tất cả những gì tinh hoa nhất của môn phái mà mình đang theo đuổi. Và bây giờ quyết định nằm ở 101 quý vị khán giả đang ngồi tại đây. Quý vị sẽ có 30 giây. Và 30 giây của quý vị bắt đầu. Kết quả đang rất là xít sao. Và chúng ta còn 6 giây, 5 giây, 4, 3, 2, 1. Kết thúc. Và với số điểm rất xít sao của 101 quý vị khán giả ở đây, 51 và 50 điểm. Xin được chúc mừng Xin được chúc mừng nhóm Cửu Long. Các bạn đã an toàn.
Như vậy là rất tiếc phải chia tay với nhóm Shintoku. Xin cảm ơn các bạn đã đến với chương trình. Nhưng không sao, số điểm mà quý vị khán giả dành cho các bạn cũng rất xích sao. 50 điểm dành cho sự cố gắng của các bạn. Xin chúc cho các bạn sẽ có thật nhiều thành công trong môn phái mà mình đang theo đuổi nhé. Và Thuyết Vân xin được mời ba nhóm an toàn chúng ta cùng lên sân khấu để chia tay với nhóm Shintoku. Chúc mừng. Dạ xin cảm ơn. Thưa quý vị, như vậy là tập phát sóng thứ 2 của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc đã kết thúc tại đây. Chúng ta đã lựa chọn ra những nhóm đi tiếp vào vòng tiếp theo và chúng ta cũng đã nói lời chia tay với nhóm không may mắn. Chúng ta hãy tiếp tục ủng hộ cho hành trình của các bạn nhé. Thưa quý vị, chương trình Đấu Trường Võ Nhạc do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sunworld. Quý vị hãy nhớ giờ phát sóng của chúng tôi được phát sóng vào lúc 19 giờ 30 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Còn bây giờ, Thúy Vân và những người thực hiện chương trình xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở tập phát sóng tiếp theo. Chào mừng tất cả quý vị đang đến với chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Lúc nào cần mạnh là mạnh, mà lúc nào cần vui là vui. Nó có nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Mọi thứ em làm anh thấy nó rất là đẹp, rất là tuyệt vời. Và nói chung là tôi đánh giá rất là cao các bạn. Quá đẹp luôn, đá quá đẹp. Đón xem tập 3 Đấu Trường Võ Nhạc phát sóng vào lúc 19 giờ 30 phút ngày 28 tháng 4 năm 2018 trên kênh HTV7. Thương hiệu vui chơi giải trí Sunworld hân hạnh đồng hành cùng chương trình.